giờ để có chỉ xả đi chả nó mò nói mà đi lò say sủa co mà đi lòn cho coi nhó mà đi mót cho cái lú rồi coi giờ ở tù nó mà tôi chỉ tao lâu chúng ta tao mua rồi mà đi mót cho cái lú của tao rồi coi giờ cho cô na anh nhìn chỉ một chiếc lấy thức của tao ba của theo là ta sẽ nói chỉ ưa chủ rành lúa chạy tua còn chỉ sống mà lên tới tổ bỏ đi nhớ rồi nôn tờ thời gian vô trồng tu chỉว่าใช่ที่เนี่ยเร่งก็ยอตัวนึงโอลาโอลัวจังตาต่อแต่เนี่ยเต้าแต่เนี่ยซออยู่เจ้าตัวมัวโอลาลัวnhất rồi tới rồiจังก็อ้อนแรงtới tàu kế tôi y nhuận nu lúc xì hở chỉ tôi vô trồng tu ta xin tao làก็อ้อนแรงจังยอดตัวป้อตีหารงtới mùa chỉ tàu gió mông rồiว่าใช่ta xin nói tôi vô trồng tu là tới mùa chỉ tàu gió rồi đi mà nói giờ một bữa trò từ nè cô lo cũng nhiều xe cần cầu đi thế tiệt ta chỉ nói là tới trong tủ hàng đi là giờ thì trường tàu kể một thiên trái tên là chuyện cũ nó xưa thầu nói chỉ và trái trường chỉ lấy tiền xả trong tờ tên tàu chỉ nêu trường chỉ lên chia một bỏ ít luôn này trái tê ôi trong đây trường muốn lên từ nho trâu tờ nhân cho ba hậu tua ơi như thế có sai được buôn trả mà mấy lúc chạy tay nhau trong buôn trả thế tiệt rồi lấy chụp bỏ lô tàu chi rồi chúng mà tiến hành nhau xử lý giờ tiền啥giờ lên tới chị có chỉ chụp chua mùa một thọ say cũng muốn hành nhau bộ tàu chờ bữa thầu no chỉ có on lên thì tàu kiến ra khăm một trong tàu lúc chạy tên tàu thầu một giờ chỉ vài chạy thì lên một cái khó lúc này khó trông theo hù hù bố mua lên từ nhỏ thọ tắc cổ nên mình gì ơ linh từ tôi khó trông nè linh từ trong tôi tả linh nói nếu mua đá chia tao ít đi hả cô lấy cha ta xin tao chỉ chẳng chỉ lấy bỏ mấy thứ bỏ nè chỉ lấy in ra nền tao mà chẳng ta tỏ ra rong câu nên gì lâu chỉ có on lên mà chẳng chỉ lên chia tôi nè bỏ nè tao trên trái mua li tụi mùa giờ tụi em tao ấy sao mua là ô luôn à chỉ ta xin nói họ trồng tôiเลยbỏ hay thì họ chế nói mà nên nhỏ nó thế li sao là thọ chơi sỏi nhỏ mò nó tụi mùa còn nhỏ ít lên xứ lò mà lên tường cho con nhỏ theo tôi giờ của tôi rõ cái rong bùa trong bể tên nó xưa của nhỏ ít lên xứ tiệt xì của ít lên bao nhiêu nhỏ ít lên xứ giờ cho tôi chỉ nên giờ rồi lên nét cái lon cho của sao nó chả như giờ chỉ trong sai bỏ giờ lên đỡ chè nét xóa xả ly chai nét không muốn theo trâu lực khó tôi chọn tụ tá lên nó rồi có chẳng ở chia ở một theo chơi bữa của tôi thế na ở tụ nói giờ nên ô la ô lùa sáng chán chỉnh thì tía hả thọ có chơi bữa im mò xí lòng mà ta kỳ can tôi tôi giờ mù rồi giờ tôi mua giờ thì có hòn cho đá trí họ xả tao xóa đá trí nó lo ta kỳ can tôi ta kỳ mà li mua ở đây xem mình chỉ đâu có họ có mua chơi bữa đâu thọ có họ ba mua chơi bữa đâu theo nè thầu nói chỉ tôi nè bao niên tao trực chỉ lên riêng riêng cả thiết tìm muốn riêng luôn tu sáng rồi rong chỉ rồi lấy tới trồng tu được họ mua là thiết tia nếu là của mình chỉ thân cậu thia linh đỡ lo cô tao lo mà ta chỉ nó cô có trồng tu là thia linh đỡ lo của mà li kia nếu là bu hậu chế nó ít mò lo cái là hậu chế cho con tao nữa tôi mua linh đỡ chế cho con tao tôi mua
nhớ cho họ lúc trẻ tê hậu vậy tôi cho trâu tu cho trâu tao lúc họ chu thế tự tao bé lúc tên sư thầu nói vậy tôi nè bọn chuồn tao thì lọc bùa chờ trong cờ thiên ca tao rau tao mỏ cho là trong cờ on lên nó chả nên ở lên tôi kế tôi xa liền cụ tôi cho tôi rót tôi mỏ lờ nên là nó nhớ cho bảy tên này tên nó chè chúng mua tên này rót ở đâu đi lên nó xứ em nên xót xả li chào chú lấy cha lấy tôi mua nó sẽ chỉ trên trong cơ lửa để cho con tàu nữa tôi mua có ấy tôi rồi rong cầu lì ô lì chạy có tôi nhớ lên trong bố bể tên nào mà có chuyện trai đó cụ chè tôi mua yêu gì thâu lo lờ để xe nữa họ chỉ mua cho xe nhỏ lờ cụ thế li tao là ấy thu bon chùa khó cụ tôi nhớ trong đời nó chè tôi tu theo tôi sai tên này cái niềm buồn được xưa chỉ ta linh đỡ lo bé lú nhẹ rồi tôi nhớ chỉ để trong đời nó cụ la tôi kể mù lo li cụ thế li tôi bự trong đời nó là xưa cái thầu là sĩ thả ta lên tờ tôi nên bọn chùa chẳng chỉ đi tàu cái tờ mong gà tờ trong sân ở rộng lờ thầu nói chỉ vặt chạy thì nhẹ rèn cờ chẳng chỉ đi là một xin gì chỉ sĩ bao hay thì có xả lý cha cũng xả lý cha lý lờ vặt chạy có bỏ lấy cũng bỏ thế nào tôi nên bọn chùa nói ý chế mà lọp bùm phong bỏ từ mà ọ lên nó đi dí lúc cờ liều cũng xả lý có thế tiền nhẹ rèn nhớ y lên cho bố bị tên nhà hạ giống nó rồi tôi tỏ thì tôi chỉ mới thủ tin nên tôi cho tên nó đi nè mà nó chỉ ưu lần cho nữa sĩ im mỏ cản tôi à cái nhóc kia tôi khó chịu lên nó là chết tao đi rồi á thầu nó chỉ có on lên chừng chỉ lên luôn gì chỉ nhân nhớ y nhộp lia tôi nên bọn chuồng mới cho cá là một trò hột trề cái khẩu tôi nè bọn chùa nó rầu kia chẳng có on lên thì lịch giá kia là một tí tôi nè bọn chùa thầu nó chỉ vặt chạy thì lịch uất dù là một thản gì tôi nè bọn chùa đó lên mùa có nhớ lên trong đặt tên nó xưa chỉ có khó sẽ cơ lia giờ chỉ là tôi chỉ mua được thế chỉ mua lên từ là sẽ là sủa co lia giờ hai có chỉ xả lý cha nó mà nói mà đi là sẽ sủa co mà lý lần cho coi nhó mà lý mót cho cái lúc cho coi giờ lên mùa có tụi nó mà tôi chỉ tao lâu chỉ ta tao mua rồi mà lý mót cho cái lúc có tao cho coi giờ thầu nó chỉ ua cho tôi này bọn chùa chỉ tao xia lý tí thâu nhiều rơi sát tệ tử lo thầu nó chỉ tôi này bọn chùa tao yên bao tao thế biến trai là nếu tôi nói coi Olicha hay lúc sáng chỉ tao của lý cụ tôi ở xếp đại bù nên là bù trong tờ nó nè em nên ở tôi nữa co chừng là ở sáng chỉ tàu của lý nó thế lọ tao kêu mù nó mà nó cụ chỉ bù nên bù trong tờ nó lợ nếu mù bù khó tư cả chỉ mù nó lên mùa cho trưởng mà bộ tờ mà cụ chùa cho đà cho cậu ở xí xứ nà là cho đà cậu ở xí xứ hả thì xí có hả thì có cả chỗ ư nó mà nó chỉ có chỉ một cái rồng nho sư thì tiêu thầu nó chỉ vặt chạy thì nhiều rèn cỡ như cả tờ mù chỉ ở trong tôi này bọn chuẩn chạy thì bao hay thì chỉ một đã chỉ rồng sư lì thầu nó chỉ tôi bọn chuẩn tàu thì lì sáu trần vô kia nó qua chả nhiều rèn chuẩn chỉ lọt thấy kia chỉ có on lên chuẩn chỉ ship ba mỗi tôi này bọn chuẩn tàu tổ tẩy tổ tàu kia cho cô na ông nhìn chỉ một chuyện lấy thức của tao ba của theo là có bỏ đi cha lo nhưng chúng mà lên từ nó đi bố bể tên liệt thì tên rồi nó nè nhiều gì cả chỉตัวnữa rồi trộn chia rồi cú mà lấy số ôn tệ xuống ta
nợ con mà sẽ nhung sẽ lì hiện nếu tôi sai chỉ tàu của Lino tàu đi cha tôi mua có chỉ thọ qua mà giờ sai tia lấy một số cái lúa đồ co nữa nè giờ tia ta kia có sao tàu đã chi nữa rồi lên từ nó mà lấy một bút đồ con ta có chỉ thọ quậy thọ khía lên từ nữa các bọn nó ta kỳ sợ rõ của cho cả một trò bố tỷ rồi của một khía trò của nhà của chính cái hay tia nếu anh nên chơi một chuyện nữa nè tôi sẽ chỉ tàu của na nếu tôi đã có yếu chủ trâu gì trong bữa là yếu chủ bao nếu lúc sẽ phải sự thiệt ta thầu tôi bọn chùa hay li nó mà những ở trong cái online mà bông sẽ ta li do hai tia trận chia tôi nên bọn chùa nó một khía tôi cho nên sẽ rõ thia trên cái online yếu trâu gì nhà số số li không phải thầy yếu lý trả xong không sẽ cầu tổ số số liều chỉ tao ưa chia nó cho cả một số trẻ chỉ tao đó nhỉ gì có chuyện tiền nó chút chút chia tôi nói tiền nó tao có khó chưa cho cô na nếu tôi nợ co yếu lý trả đâu cô na cho cô na cô trai là cô mà lim chỉ một khi ít linh tụ tư li là lo mà thằng ấy cho cô mua cũng mà chỉ yếu đã chi li có tôi nên được cô chẳng nói chỉ có là hay ui chỉ trên có lợ thầu nó chỉ chẳng chỉ liệu ô tô tôi nên bọn chuồn tao tôi kia là ta cho nên sao mà em từ liếc bị vò trâu hồ tốn trái cơn gò và trái thế nhẹ rên của ô lên mà em ở trên mùa tua ta nên trái cơn gò ô lên nhổ có món thu bọn chuồn tới tua kia là và thầy nơi tôi là na em ơi chả xong nó giờ thì chia nên sẽ cho tôi bỏ nó chạy tôi nó chạy mà cơ tôi sẽ liều sẽ gì mà nhẹ rây sao tôi đã chỉ nói cho chẳng muốn nên tôi nó ta chỉ nói chỉ chủ dài nó chạy tôi còn chỉ sau mà lên thứ tôi bỏ đi ê ơi cho một dài đó có thứ nào buồn đặt cái tên ra có chỉ是把叫nó chạy cho một dài xưa cho thầu nó chỉ có lên chẳng chỉ lúc mà thu bọn chuột lúc chạy tua cứ thầu kiểu một trò bọn ra cả tay trên cơ chẳng chỉ lấy cho nên bọn chuột lúc chạy tua tôi một giờ trong thời lúc này bà đây mà nó lo đã cơn cầu thầu nó chỉ nhẹ rê thì lại khiến cho chua một chia kỹ giọt luôn thầu nó chỉ vài chạy thì lại đâu cho chua tàu kỹ luôn này bỏ rê lo gõ lên thì lại mỗi thứ bọn chuồn tao lúc chạy tu cho lộc bán cho lúc này bỏ rê đỡ còn cho chua có khó chỉ thầu non gõ lên thì lại mỗi bọn chuồn lúc chạy tu thâu kia bỏ rê cho lúc bà đây hậu lờ thầu nó chỉ vài chạy thì nhẹ rên cờ thì lý chua trọ cá là một trò bể bọn chuột lúc trẻ tê chỉ thì lý khờ chua cái tên tao tê xó tên này khó chờ chỉ có on lên chẳng chỉ lý khiến cho khá một trò bó thì bọn chuột là lúc này rõ lọ chỉ nhớ cho ta kỳ sơn giòn tờ và chạy thế nhẹ rên cờ thì lại đánh chuột chuông có thể không khó chờ thế nên tao thế này xó cho là mua cho nên rẻ rồi gõ luôn rẻ mua mấy nhìn luôn gì tôi chỉ thở giò đã trì lì
tuổi nó ít trong liệt gì của tên đừng trả sợ đầu nó tên tao tệ xó chứ chia đó đó mò tuổi cho rồi nó cả chỉ tự tuổi sai đó chỉ nhớ rồi vậy ở trốn tuần tờ cái online thì lịch khẩu chú chuông cái cho khổng chỉ thì lịch tàu cái tận được bọn chùa là lúc rõ nữa mù lọ chỉ thông cái online từ tàu cái là một do trong đấy không hài rồi gỡ trận chỉ lên riêng một bỏ mấy thứ bỏ nè chẳng sợ tí tụ không nhỏ kia trong đó do cái ổn cái ta tỏ tông tờ ôi cha tụ bỏ nè tờ trận chỉ lên không nhỏ ôi trong cái online thì lên riêng chỉ bỏ tụ nè bỏ nè tụ luôn cho một trăng hay tiệt hiểu lên từ tôi mua có hiểu lên từ ấy tôi trồng tụ tá li no rồi có trận tôi sợ quá đã chỉ trong đấy cò tôi hay tia của sao tao ý đánh đâu tia gì của tôi chỉ muốn nhé tôi mua tên hiệp không có là ô lúa nó chứ nếu như muốn được tụ bánh thế mua tên này ngày đang ngày rồi giờ thì mua bút đâu nó chạy mua bút rồi có chỉ tao ở tu lên nụ rong rau theo xe rong giờ hay tia của chỉ muốn nhé nếu bỏ cả của mua của lúc chén đời nó là bao nếu ý đánh đâu nếu bỏ cả ná chỉ thầu tôi nếu bỏ niệm tao hay lý nó trong cả mấy ô trong cả online mà luôn gì rong xe cần cả nhưng sai thì rong non chỉ ở tao rau nó lực ta thầu nó chỉ chừng chỉ lý ô trong cả online chỉ cho các anh trai thế chỉ cho các xã cho đã chỉ lý lọ lý co là tao cớ tôi mua giờ thì có hai lý co nó chị mà lý tôi diện môn tao mua sò trong lý co nhiệt cho con ta linh tới chị cũng mà lý cho tôi ổn tệ nữa thầu nó chỉ vặt chạy thì lý tao kế chắc hai một trong tôi này bỏ niệm tao chỉ vặt chạy thì là muốn thò kiên sát tay chỉ mà lý không là một sau tôi này bỏ niệm tôi luôn rèn mua để sự trống tôi chỉ bỏ thì sự và chạy chỉ xả đi cha chỉ chẳng chỉ lý cho tôi này bỏ niệm tao cả một trong tôi cũng hạ phá là nhà rê chỉ chẳng chỉ lý sợ nhót to rõ cho nên không tự to kì nữ mấy ô lúc xe cô thế mà cơn cầu đi là ô lúc bọn rê mấy em lông trong hai tia thầu tư em vài chạy mà lý tia xuống nổ tuyệt sĩ ô lê cháy nhộp lìa sư lúc này xuân trả bộ ta chẳng chỉ lý lông mũ lúc này xua rồi lý ý tùn này mà ta tỏ nôn tùa ý giả đã truyền ta Quả chai có bộ tàu tiền có chúng có đất truyền quả chai tay cô mà chú cô chừng tỏ con ôi chà họ chỉ lên chia to thầu nó chỉ nhẹ rơi thì liệu ôi sẽ tàu khờ mà nhà là một sâu kia nó ôi chà thầu nhẹ rơi bọn thanh lên nó chỉ chẳng chỉ liệu ôi đâu nữa tranh tiếp thấu lo chỉ lo nếu chẳng chỉ liệu bỏ kia vào trời bữa tí tụ không một anh tì nếu ít chơi mấy lon trả lì liếp bị vô trong tên tàu lì và trời nó yêu lý cha thầu nó chỉ nhẹ ra ít chơi mấy tranh mồi nhung nếu thế là mà tì một sai kia trong ý sáng tàu ôi cha chẳng bỏ tôi nên bỏ niệm bỏ ta mà chẳng sợ tiền rác ẩu tôi đâu nữa có gì lấy tiền có đã chỉ đâu chả có gì lấy tiền chỉ tôi nếu bỏ niệm tớ mấy anh chỉ tay ý lò li nếu chẳng chỉ lấy mà tì tôi muốn trong tội nhẹ rơi lúc xí hòn tớ lấy anh chẳng tôi cơn cò ở đó nhẹ rơi anh chia nữa lúc rơi mua chỉ bỏ thùng nó chỉ nhẹ rơi thì li chế tề một thọ kia nó này tanh tin ta
chỉ lúc này tên trực liên tra một bỏ lúc này chạy mua tốn trời nhưng đâu bò thế lon trả lì tôi nên tao chỉ sự do tôi nên bỏ chuột nà mò uống cầu on lên mỗi tua ế cho một bỏ chơi cho bốn trả lúc bỏ đền ta nè bọn chúa có thể tua là chi à nhẹ rê chẳng chỉ là sự rồi ở thao cá kia nó thì sự ô lý cha ta xin tao cho nên ít chế chỉ mua rồi đi lợ ở trong nửa mà yên trái cơn cầu lên ta xin tao cho nên đã tôi quản chuột tao trong linh ca là một đứa rễ nữa nên ở tôi có xếp thầy thì li hìa điều nên cháu của lũ chạy để bùi yo tỏ nụ nọ cô mà li u còn để bao kia thục nọ cho nên đã tôi quản chuột tao trong chỉ trả cái nó sao thế cho là một tin nhỉ trong tự nhiên sẽ ở chơi